Xin chào quý vị. Thưa quý vị, kể từ khi mà có đại dịch Covid-19 tới bây giờ, và đặc biệt là ngày 25 tháng 8 vừa rồi, thì bà Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris có đến Việt Nam. Và trong cái chuyến thăm Việt Nam của bà thì bà có khai trương một cái văn phòng CDC của Hoa Kỳ tại Hà Nội. Thì thời gian vừa qua, đặc biệt là trên các cái phương tiện truyền thông, nói rất nhiều về cái cơ quan CDC. Thì rất là nhiều bạn trẻ có gọi điện tới hỏi là cái cơ quan CDC là cái cơ quan gì, vai trò, chức năng, nhiệm vụ của nó như thế nào, mà từ khi có đại dịch Covid-19 tới bây giờ thì rất là nhiều người hay nói tới. Và trong cái chuyến thăm vừa rồi của Phó Tổng thống Mỹ thì bà Harris đã khai trương một cái văn phòng CDC của Mỹ tại Hà Nội. Thì chính vì vậy mà ngày hôm nay tôi chia sẻ với tất cả quý vị để cho chúng ta có một cái hiểu biết khái quát về cái cơ quan CDC này là cái cơ quan gì, chức năng, nhiệm vụ của nó như thế nào đối với lại xã hội chúng ta nói riêng và đối với toàn thế giới nói chung. Thì như quý vị đã biết, Việt Nam mình càng ngày càng hội nhập sâu rộng với thế giới. Và để đáp ứng được với các cái chuẩn mực quốc tế thì đòi hỏi chúng ta phải có những cái thay đổi để cho nó phù hợp với các cái chuẩn mực đó. Chúng ta càng hội nhập sâu rộng thì các cái tiêu chuẩn của Việt Nam mình càng ngày càng phải phù hợp hơn. Trước cái tình hình như vậy thì những cái cơ quan, những cái tên gọi, những cái ngôn từ của chúng ta cũng phải cho phù hợp với các cái tiêu chuẩn thế giới thì chúng ta mới có thể hội nhập sâu rộng được. Và trên cái cơ sở đó thì Việt Nam vừa rồi mới quyết định thành lập một cái cơ quan CDC. Thì thực chất là Việt Nam mình cũng có cái cơ quan này rồi, có lâu rồi chứ không phải là tới bây giờ chúng ta mới có. Nhưng mà nó dưới một cái tên gọi khác, đó là cái Cục Y tế Dự phòng. Còn đối với cấp tỉnh thì nó có cái Trung tâm Y tế Dự phòng của tỉnh. Thì chức năng của nó cũng giống nhau, chút xíu nữa tôi sẽ trình bày cái chức năng, nhiệm vụ của các cái CDC này. Thì trước cái nhu cầu mà hội nhập cao, sâu rộng như vậy thì Việt Nam mình đổi tên cái Trung tâm Y tế Dự phòng này thành cái Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật. Thì cái trung tâm này được thành lập theo cái thông tư 26/2017 trên TT trên BIT được ký ngày 26 tháng 6 năm 2017 trên cái cơ sở của Cục Y tế Dự phòng. Thì cái tên của cái CDC này nó viết tắt theo tiếng Anh, tức là cái tên Center for Disease Control and Prevention. Người ta lấy 3 cái mẫu tự của cái cụm từ này để người ta gọi theo tên tiếng Anh là CDC hay là theo tên âm tiếng Việt mình là CDC. Thì đầu tiên là tôi sẽ nói về cái chức năng của cái CDC. Thì đối với cái CDC của Việt Nam mình thì nó có những cái chức năng sau đây. Thứ nhất là phòng chống các cái bệnh truyền nhiễm như là sốt xuất huyết, sốt rét, thương hàn, vân vân. Thứ hai là các cái nhóm bệnh không truyền nhiễm như là bướu cổ, như là đái tháo đường, như là cao huyết áp, vân vân. Cái chức năng thứ ba của CDC là sử dụng vaccine và tiêm chủng. Chức năng thứ tư là làm các cái xét nghiệm thuộc về lĩnh vực y tế dự phòng. Cái chức năng thứ năm là an toàn sinh học tại các cái phòng xét nghiệm. Thứ sáu là chăm sóc sức khỏe ban đầu. Và chức năng thứ bảy là phát triển và đào tạo nguồn nhân lực y tế. Đó là các cái chức năng của một cái CDC.
Thì những cái CDC của tỉnh cũng vậy thôi. Những cái CDC của tỉnh thì nó cũng trực thuộc của Sở Y tế, và những cái chức năng của nó thì cụ thể hơn. Dựa trên những cái chức năng của CDC của Bộ, thì cái CDC của tỉnh thì nó cũng có các cái chức năng. Thứ nhất là phòng chống các bệnh truyền nhiễm, như là đặc biệt là như là cái giai đoạn này là cái dịch viêm phổi COVID-19 đây, rồi sốt rét, thương hàn, sốt xuất huyết, vân vân. Nhiệm vụ thứ hai là chống các cái bệnh không phải là truyền nhiễm, như tôi đã nói ở trên, như là bướu cổ, như sốt rét, như là đái tháo đường. Rồi cái thứ ba là phòng chống HIV/AIDS. Cái thứ tư là dinh dưỡng. Cái thứ năm là sức khỏe, môi trường, y tế học đường và các cái nhóm bệnh nghề nghiệp. Thứ sáu là các cái bệnh thuộc cái do ký sinh trùng và côn trùng. Thứ năm là truyền thông, giáo dục sức khỏe. Và thứ 8 là kiểm dịch y tế quốc tế. Đó là cái nhiệm vụ chức năng của cái CDC của Việt Nam. Còn cái CDC của Hoa Kỳ á, mà bà Harris vừa khánh thành khai trương tại Hà Nội vừa qua đó, thì tôi xin nói sơ một chút về cái CDC của Hoa Kỳ. Thì CDC của Hoa Kỳ được thành lập vào năm 1946 và nó có trụ sở ở Atlanta, bang Georgia của Hoa Kỳ. Tiền thân của cái CDC Hoa Kỳ này là một cái cơ quan chuyên chống sốt rét, mà chống cái thời đó là chống sốt rét bằng DDT, một cái loại hóa học cực độc mà sau này thì người ta đã cấm sử dụng rồi. Cái thời mà chiến tranh á, thì cái vấn đề sốt rét rất là phổ biến ở trong quân đội, cho nên là người ta dùng cái chất DDT này, người ta sử dụng để mà diệt trừ sốt rét bằng cái DDT này, phòng mũi đốt. Cơ quan CDC của Hoa Kỳ thì cũng trực thuộc Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh của Hoa Kỳ. Ngày 25 tháng 8 vừa qua thì bà Phó Tổng thống Hoa Kỳ là bà Kamala Harris, bà đã khánh thành một cái trung tâm CDC của Hoa Kỳ đặt tại Hà Nội. Mà cái trung tâm CDC này á, nó có nhiệm vụ là kiểm soát bệnh tật cho toàn Đông Nam Á. Trong cái buổi lễ khánh thành vừa qua thì ngoài Thủ tướng của Việt Nam còn có các cái bộ trưởng của các nước ASEAN và của New Guinea cũng có tới dự. Và trong cái lễ khai trương cái văn phòng CDC vừa qua thì ở phía Hoa Kỳ có viện trợ khẩn cấp cho Việt Nam 1 triệu liều vaccine Pfizer, và chỉ trong vòng 24 tiếng là đã có chuyên cơ chở ngay lập tức 1 triệu liều Pfizer cho Việt Nam để mà đáp ứng với lại cái nhu cầu vaccine trong cái cơn đại dịch của Việt Nam mình hết sức là trầm trọng. Và với 1 triệu liều Pfizer này thì đã nâng cái tổng số vaccine mà phía Mỹ viện trợ cho Việt Nam lên tới 6 triệu liều. Và mà quý vị đã biết đó là vaccine Moderna và Pfizer này là vaccine đỉnh của các vaccine không thôi. Bởi vì người ta được điều chế bằng cái công nghệ mRNA, là cái công nghệ đỉnh nhất bây giờ. Nó là một cái vaccine chất lượng thì chúng ta khỏi phải bàn rồi. Nhưng mà nó có một cái khuyết điểm là nó phải được dự trữ ở những cái nhiệt độ rất là âm sâu. Như Pfizer thì nó phải là nhiệt độ phải dưới 50 độ C, từ âm 50 tới âm 70 độ C. Và Moderna thì nó cao hơn một chút, nó khoảng chừng 20 tới 40 độ C. Và chính vì vậy mà nó rất là khó bảo quản. Thì phía quân đội Hoa Kỳ trong cái đợt tài trợ lần trước, phía quân đội Hoa Kỳ mới phải hỗ trợ chúng ta
77 cái tủ âm sâu, là cái tủ chuyên dùng để mà bảo quản vaccine. Và trong cái đợt vừa rồi thì phía Hoa Kỳ cũng tài trợ cho ASIAN 500.000 Mỹ Kim cho cái quỹ gọi là cái quỹ ứng phó với Covid-19. Cho nên là cái vai trò của CDC đối với thế giới nó rất là thiết thực. Ngoài các cái chức năng mà chúng ta vừa nói ở trên đó, thì phía Hoa Kỳ đặc biệt chú trọng tới cái vấn đề an ninh y tế khu vực, an ninh trong các cái phòng thí nghiệm. Riêng với cái thời mà Obama thì phía Hoa Kỳ cũng tài trợ cho các cái phòng xét nghiệm ở trên thế giới này rất là nhiều tiền, đặc biệt là ở Trung Quốc. Bởi vì phía Mỹ người ta thấy được cái nguy cơ có thể xảy ra ở các cái phòng thí nghiệm này. Và như quý vị đã biết đó, là Trung Quốc là có những cái phòng xét nghiệm rất là lớn, nghiên cứu tất cả các cái loại bệnh về virus, vi trùng học. Và phía Mỹ lo sợ là có những cái tai nạn mà nó sẽ xảy ra ở các cái phòng thí nghiệm này. Lấy ví dụ như là nó rò rỉ những cái loại virus, vi trùng gây độc hại đối với nhân loại. Thì phía Mỹ mới tài trợ rất nhiều cho các cái phòng thí nghiệm này qua cái Liên minh Sức khỏe sinh thái EcoHealth đó, người ta tài trợ rất là nhiều. Cái mối lo sợ này nó càng tăng lên khi mà cái dịch Covid-19 này bùng phát ở Vũ Hán á, thì nó đã có những cái thuyết cho rằng là SARS-CoV-2 này được rò rỉ ra từ những cái phòng xét nghiệm ở Vũ Hán. Đó là những cái giả thuyết đưa ra. Cái mối quan tâm nữa của CDC là vũ khí sinh học và vũ khí hóa học. Thì tôi cũng truyền tải một số các cái khái niệm về vũ khí sinh học và vũ khí hóa học cho tất cả quý vị có một cái nhìn khái quát về nó. Như quý vị đã biết thì vũ khí sinh học là một cái loại vũ khí giết người hàng loạt. Người ta dựa trên cái đặc tính lây truyền và truyền bệnh của các cái vi khuẩn, virus giết người này. Lấy ví dụ như là thương hàn, như là dịch tả, nó lây theo cái nguồn nước. Người ta có thể là thải những cái vi trùng này xuống những cái dòng nước để đầu độc cả một cái khu vực dân cư. Từ cái thời Trung Cổ thì người ta đã dùng cái xác chết mà bị nhiễm cái bệnh dịch hạch đó, để mà người ta làm lây truyền bệnh cho quân đội của đối phương rồi. Và gần hơn một chút nữa thì bệnh than ở châu Âu. Và thế kỷ 20 thì năm 40, năm 41 thì nó đã có cái bệnh dịch hạch. Đó cũng làm lây lan rất là nhiều ở trong các cái đơn vị quân đội của các nước. Và kế đến là cái vũ khí hóa học. Đặc biệt là cái vũ khí hóa học thì người ta cũng đã biết đến rất lâu rồi. Như trong chiến tranh thế giới lần thứ nhất thì người ta đã biết dùng hơi cay là phosgen hay là khí clo để mà tấn công các cái quân đội của đối phương. Và quý vị đã biết là trong suốt thế kỷ 20 và đầu thế kỷ 21 thì con người đã biết tới khoảng trên 70 loại chất độc để làm vũ khí mà người ta dùng để tàn sát lẫn nhau rồi. Ví dụ như là năm 1939 thì Đức người ta phát triển hai cái loại vũ khí hóa học thần kinh là tubin và sarin. Rồi có mấy cái sự kiện như là năm 1994 thì ở tàu điện ngầm của Nhật Bản bị tấn công bằng chất độc sarin, thì quý vị cũng đã biết rồi. Tới năm 2007 thì Iraq bị đánh bom bằng khí chlorine. Và gần đây nhất là năm 2017 thì như quý vị đã biết đó là Kim Jong Nam là anh em ruột của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un cũng đã bị giết hại bằng chất độc VX.
Thì đó là những cái mối quan tâm của CDC Hoa Kỳ. Và cái văn phòng CDC của Hoa Kỳ mà bà Harris mới khai trương ở Hà Nội, ngoài những cái nhiệm vụ phòng chống bệnh thì người ta còn có nhiệm vụ là đào tạo các cái nguồn nhân lực cho toàn bộ các cái nước ASEAN, cũng như là kiểm soát bệnh tật cho toàn thế giới. Tổng số của các CDC của Hoa Kỳ trên thế giới là 4 CDC, và 4 CDC này có nhiệm vụ kiểm soát bệnh tật cho toàn thế giới, cũng như đào tạo nguồn nhân lực và tìm cách kiểm soát được tất cả các cái mối nguy cơ bệnh tật mà con người chúng ta có thể mắc phải, cũng như là những cái mối nguy cơ mà do chính con người chúng ta tạo nên, như là vũ khí hóa học và vũ khí sinh học. Thì nói tóm lại là CDC là một cái cơ quan kiểm soát bệnh tật và ngăn ngừa. Không hiểu sao mà người ta không có dịch cái chữ prevention, mà người ta chỉ dịch cái ba cái chữ là Center of Disease Control, là ba cái chữ cái đầu tiên. Còn cái chữ prevention là ngăn ngừa, thì mình cũng không có dịch là trung tâm kiểm soát bệnh tật và ngăn ngừa bệnh tật, mà mình chỉ nói ngắn gọn là trung tâm kiểm soát bệnh tật thôi. Thì tôi cũng không hiểu là lý do sao mà người ta không có dịch cái chữ prevention trong cái cụm từ này vào cái nghĩa của tiếng Việt, mà người ta chỉ có dịch đơn giản là trung tâm kiểm soát bệnh tật thôi. Và bây giờ thì mình hay quen gọi là CDC, tức là ba cái chữ cái đầu tiên mà theo cái âm Việt Nam gọi là CDC. Đó là những cái kiến thức cơ bản, những cái hiểu biết khái quát về cái cơ quan này tại Việt Nam và trên toàn thế giới. Thì những cái kiến thức đó chắc chắn là sẽ còn nhiều cái thiếu sót. Mong quý vị quan tâm, đóng góp ý kiến để cho chúng tôi được bổ sung thêm, được lĩnh hội thêm những cái đóng góp ý kiến quý báu của quý vị, để cho chúng ta ngày càng mở rộng hơn những cái hiểu biết của chúng ta về những cái phương diện mà hiện nay chúng ta đang quan tâm. Xin chào quý vị.